Chào các bạn. Đó, các bạn có thấy bông sau lưng mình không? Cái này kêu bông màu tím rất là đẹp ha các bạn. Đó. Quá trời luôn đó các bạn thấy không? Cái cây này là cũng là một cái dạng cây thuốc nha các bạn. Chữa bệnh được đó. Các bạn bị nóng gan ha các bạn. Mình đem vô mình phơi khô các bạn. Các bạn sắc uống. Trị mát gan rất là hay nha các bạn. Đó, đây là cây thuốc trị bệnh này nha các bạn. Cái cây này nó mọc ở trong vườn xoài các bạn thấy không? Có xoài sau lưng mình nữa đó. À, cái vườn xoài này rất là rộng nha các bạn thấy không? Cái bông nó màu tím rất là đẹp ha. Đó, quá trời luôn các bạn ha. Nó chỗ bông ra quá trời nhiều luôn, các bạn thấy bông đó không? Rất là đẹp luôn. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bản đồ Việt Nam. Ngày chi thì sao không tới, giờ để nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông ông đốc, đêm trắng khi tới chợ Cà Mau. Xuồng ghe ngày đêm không ngớ, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Về cái nước đầm dây, nghèo ấy ru bao ơi hơi. Thương em đừng để duyên lỡ thân, tội nghiệp dây nghe sắc xe tim tôi. Chừng nào về Nam Căn, nhớ nhau qua lại cũng gần. Một lần về U Minh, nghe mũi kêu nhớ rừng Cà Mau. Mây mốt Cà Mau im nắng, thấy ước mơ xứ son đẹp hơn. Cà Mau mặt im mau mới, về Cà Mau là thấy thương em rồi. Gió sương bay về Cà Mau qua đầm dây, nước sông lững lờ bóng chạm thoáng đưa mùi hương. Anh mong đến rừng ngủ mình, cánh quan bao tình khung trời đẹp xinh. Lá hoa điểm tô trời xuân,